nhớ hai ba hai ba hai ba ok bấm mấy dòng mấy ngàn luôn mấy ngàn bấm chưa. Rồi, xin chào mọi người nha. Hôm nay tại bộ điều ra thì có khuôn thùng cái đàn SX700 cho anh hiệu ở Tân Phú. Thì giờ đã khuôn thùng ra hết rồi không? Và đang tiến hành cài sampler đầy đủ như lên hệ đục. Và lần đầu tiên thì cảm ơn anh rất nhiều đã đến đây ủng hộ bộ điều ra. Và nãy giờ cũng em thấy anh là cũng đã biết chơi đàn khá rồi đó. Nó rất là hay luôn. Và có một số lời góp ý thì chơi đến quyền tại nhà bộ điều ra. Thì là ok là tuyệt vời. Anh em muốn em thích sắp thì anh em nên chơi bộ đồ nha nhé. Năm thích được thế nào? Mình là thích bộ đồ nha. Thích bộ đồ nha. Ba thằng bộ. Ba mẫu Ronaldo. Em thích Brazil. Hy vọng chơi chung kết. Anh em Việt Nam. Rồi. Và bây giờ là em sẽ tiến hành đăng lô và bây giờ em sẽ test đăng lô cho anh hết trên 6 học đó luôn và chiếu nữa là anh em quay vô luôn dài clip để test đăng lô luôn đó. Và cái này này thì sau này có tính năng nhiều thắc mắc thì anh cũng quay vô luôn đó để em không tự là có rất nhiều tính năng đó. Rồi ok bây giờ em mời ngồi mời cả sắp tới tiếp quay cái này review tiếp. Đây là cái đàn SX700 sáng nay khui thùng cho anh Hiệu Tân Phú nha mọi người. Và bạn Nhật Kỹ Thuật đang tiến hành cài sampler. Và mọi người có nhu cầu cài đặt sampler SX700, SX900, SX600 chính hãng thì liên hệ qua nhà cụ Thiệu Gan nha. Đó, cam kết là sampler chính hãng và sampler gốc và âm thanh nghe rất là chất lượng nha mọi người. Rồi cho thầy quay cái đàn tiếp đi Nhật ơi. Đây, mở âm thanh lên, mở lớn lên đó. Đang test điệu trên xa. Anh chỉnh em lấy tiếng tranh với ảnh với cái điệu bolero cho anh kêu anh test thử nha. SX700. Rồi bấm cái máy giùm lại like giúp anh bấm. Rất là hay nha. Rồi. Anh vô luôn đang canh luôn muốn luôn. Hồi nãy thấy nó hay quá mà. Quýt em đánh trước cho anh nghe trước đi. Rồi quay cái đàn ra nè, quay cái đàn mời anh ngồi vô cho chung luôn Nhật ơi. Quay ngược lại. Đây là cửa hàng nhà cụ Thiệu Gan sáng nay nha mọi người. À. Đây là cái máy đang tập đàn. Khui thùng với đến 700 quận Tân Phú. Rất là hay nha mọi luôn.